Xin chào tất cả các bạn, chào mừng mọi người đã trở lại với kênh của Lala Plus. Kênh của mình là kênh về giáo dục, đào tạo, tư vấn liên quan đến lĩnh vực chất lượng. Cụ thể hơn đó là về vấn đề quản lý chất lượng theo tiêu chuẩn ISO 901. Mình ra các video mới hàng tuần vào thứ ba và thứ sáu với các chủ đề đa dạng từ kiến thức cơ bản cho đến nâng cao, cùng với các ví dụ minh họa cụ thể và giải thích các điều khoản yêu cầu trong bộ tiêu chuẩn ISO 901. Các bạn có thể tham khảo trong kho video của mình. Và luôn luôn có một người bạn đồng hành với mình trong các video, đó là một anh bạn khá là thú vị có tên là Lulu. Nói mới nhớ không biết Lulu đang ở đâu nhỉ? Đến giờ quay video rồi. Lulu ơi. Sản phẩm và dịch vụ, sản phẩm và dịch vụ của tổ chức, sản phẩm, dịch vụ. Đang làm gì đấy Lulu? Tôi đang đọc tiêu chuẩn ISO 901. Lala ơi, tại sao cái cụm từ sản phẩm và dịch vụ trong ISO 901 được nhắc nhiều thế nhỉ? Thì nó muốn nói đến cái đầu ra mà công ty ông tạo ra đấy. Cái mà khách hàng sử dụng trả tiền cho công ty ông chính là sản phẩm và dịch vụ đấy. Nếu mà công ty ông không tạo ra sản phẩm hoặc là dịch vụ thì ông cũng không cần áp dụng bộ tiêu chuẩn ISO 901 đâu. Áp dụng để làm gì khi mà không có sản phẩm và dịch vụ? Thế à? Cơ mà tôi không biết công ty tôi làm ra sản phẩm hay là dịch vụ không ạ? Thế công ty ông làm ra cụ thể là cái gì để bán cho khách hàng? Công ty tôi sản xuất lắp ráp tạo ra các cái ô tô ấy để bán cho khách hàng. Thế thì công ty ông tạo ra sản phẩm đấy. Ngoài ra công ty tôi cũng bảo dưỡng đại tu cho khách hàng các ô tô mà đã bị hỏng hóc hoặc là cũ. Thế thì công ty ông cũng tạo ra thêm dịch vụ. Lala làm cái gì mà phân biệt được hai cái này đấy nhỉ? Dạy tôi với. Thế thì trong video này tôi sẽ chỉ cho ông cách xác định và nói về định nghĩa rõ ràng sản phẩm và dịch vụ là gì cho một công ty và tổ chức theo tiêu chuẩn ISO 901 nhé. Ok, dạy tôi với. Nào, chúng ta cùng bắt đầu luôn nha. What we do here is go back. Sau đây tôi sẽ hướng dẫn cho mọi người cách xác định đâu là sản phẩm, đâu là dịch vụ theo tiêu chuẩn ISO, định nghĩa cho toàn thế giới. Cụm từ sản phẩm và dịch vụ xuất hiện ở ISO 901 từ phiên bản 2015. Chứ trước đây tiêu chuẩn ISO 901 phiên bản cũ hơn, đó là 2000 và 2008 thì chỉ dùng duy nhất một từ sản phẩm mà thôi. Tức là ISO 901 trước đây không áp dụng cho công ty nào tạo ra dịch vụ à? Có áp dụng, nhưng mà ISO lúc đấy gộp cái định nghĩa dịch vụ vào bên trong sản phẩm. Cho nên hồi đó nói đến dịch vụ thì người ta thường cũng nghĩ luôn đó là một loại hình sản phẩm đặc thù cho từng công ty, và từ đó cũng áp dụng được ISO 901. Nhưng đó là trước đây thôi, cơ mà bây giờ họ đã tách ra rõ ràng sản phẩm và dịch vụ rồi. Ông nói làm tôi tò mò quá. Rốt cuộc sản phẩm và dịch vụ cụ thể là gì? Ông phán như thật ấy. Đầu tiên thì tôi sẽ định nghĩa cho mọi người đó là từ sản phẩm. Theo ISO sản phẩm product là một đầu ra của tổ chức. Đầu ra này được tạo ra khi mà không cần bất kỳ một giao dịch transaction nào giữa tổ chức và khách hàng. Sản phẩm là đầu ra của tổ chức thì tôi đồng ý. Nhưng cái ý mà trong quá trình tạo ra sẽ không có giao dịch giữa khách hàng và tổ chức, ý là sao nhỉ? Tôi không hiểu lắm. Tức là việc tạo ra sản phẩm cuối cùng trước khi sản phẩm đến tay của khách hàng thì khách hàng sẽ không thực hiện bất kỳ một giao dịch, một hình thức mua bán nào cả. Hoạt động mua bán hay chiếm quyền sở hữu chỉ được thực hiện khi đã hoàn thành xong. Hay tức là đầu ra của tổ chức sẽ được bán cho khách hàng sau khi nó hoàn thiện, thì đó chính là sản phẩm. Thế thì tôi làm ra một cái ô tô, đó chính là sản phẩm chứ không phải là dịch vụ, phải không? Thế tôi hỏi ông câu này nhé. Khách hàng có mua ô tô của ông khi ông mới bắt đầu lắp ráp hoặc là sơn màu hay là đang hàn các linh kiện vào với nhau không? Không, khi tôi làm xong hẳn cái ô tô
đẹp, bóng lộn, rồi thử độ bền, tốc độ, an toàn, xong xuôi tất cả thì tôi mới bán. Lúc đó khách hàng mới mua. Kể cả lúc đấy tôi muốn bán cho khách hàng đi nữa ấy, hoặc là khách hàng muốn mua của tôi ấy, lúc đó chưa hoàn thành ấy, thì tôi cũng chả dám bán đâu. Tại vì lúc đấy đã đảm bảo an toàn đâu, đã thử nghiệm các thứ đâu. Bán lúc đấy thì có mà phạt cho sạn nghiệp. Đúng như vậy. Có một đặc thù nữa để nhận biết sản phẩm, đó chính là tính chất hữu hình. Sản phẩm là hữu hình á? Hữu hình hay có nghĩa là có hình dạng, có kích thước, có khối lượng rõ ràng. Tức là ông có thể thấy này, có thể cảm giác bằng 5 giác quan của mình, cầm, sờ, nắn, nếm, ngửi, nghe, ngóng, các thứ đều được. Điều này cũng dễ dàng giúp ông nhận biết được đầu ra của một công ty là sản phẩm hay là dịch vụ. Thì ông có thể cầm, sờ, nắm vào thì đó chính là sản phẩm thôi, chứ không phải là dịch vụ. Ví dụ cái ô tô của ông thì có thể nhìn thấy, là có thể sờ thấy này. Cụ thể hơn nữa, sản phẩm chia ra làm 3 loại chính, đó chính là phần cứng, vật liệu được chế biến, và phần mềm. Phần cứng hardware đặc thù có các đặc tính characteristic cụ thể. Nó có dài, rộng, ngắn, cao bao nhiêu. Cái này thì có thể thấy rất nhiều xung quanh chúng ta, như là chiếc điện thoại bạn đang dùng này, đồng hồ đang đeo này, xe máy, xe đạp đang đi hàng ngày. Còn phần thứ hai đó là vật liệu được chế biến, process material. Đó là các nguyên vật liệu có tính chất liên tục như là nước này, dầu, cồn, đồ uống, vân vân. Cuối cùng đó chính là loại phần mềm software, thì cũng coi đó là một sản phẩm. Như là chương trình máy tính này, app ứng dụng điện thoại này, hay kể cả những cái bản soạn nhạc hay là bản quyền âm nhạc thì cũng là một sản phẩm. Ok, tôi hiểu sản phẩm là gì rồi. Bây giờ nói về dịch vụ đi không? Xem dịch vụ là gì nào. Tôi trở lại định nghĩa một chút. Sản phẩm là thứ đầu ra mà trong quá trình tạo ra nó không có giao dịch giữa khách hàng và tổ chức. Thế thì ngược lại, một quá trình tạo ra đầu ra của tổ chức ấy, công ty ấy, mà có giao dịch giữa tổ chức và khách hàng ấy, thì lúc đó chính là dịch vụ, phải không? Chuẩn chứ? Không phải nha. Cái định nghĩa của nó là khác cơ. Nó không dùng biện pháp nghịch đảo của định nghĩa sản phẩm trở thành định nghĩa của dịch vụ đâu, mà nó định nghĩa như thế này này. Dịch vụ là đầu ra của tổ chức với ít nhất một hoạt động được thực hiện giữa tổ chức và khách hàng. Ông ơi, có biết nhầm không đây? Biết nhầm chỗ nào? Cái chữ một hoạt động đây này, ông có nhầm về một giao dịch không đây? Liên quan đến định nghĩa của sản phẩm ấy. Không phải, tôi đã nói là nó không dùng cái định nghĩa đảo ngược như này rồi. Tôi viết cái định nghĩa này ấy, theo đúng cái cách mà ISO 9000 định nghĩa ra. Cái từ hoạt động tôi viết đây là chính xác nhá. Cứ từ từ để tôi giải thích cho. Hà Nội không vội được đâu. Ở đây các hoạt động activities nghĩa là làm một cái gì đó cho người khác, cho đối tượng khác, hay là làm thêm, hành động thêm, tương tác thêm bằng một hình thức nào đó. Có thể cụ thể hơn, đó chính là hành động này, đối xử này, chăm sóc này, trao đổi, khắc phục, sửa chữa, tư vấn, vân vân. Và có một chú ý ở đây nữa, đó là dịch vụ thông thường liên quan đến các hoạt động ở nơi tương giao với khách hàng để thiết lập ra các yêu cầu. Ồ, tức là dịch vụ ấy sẽ được tiến hành ở nơi mà vừa có khách hàng này, vừa có mặt tổ chức cung cấp dịch vụ, phải không? Đúng vậy. Dịch vụ đặc biệt ở chỗ đấy. Dịch vụ thông thường sẽ được tiến hành khi có mặt khách hàng và có mặt đồng thời của tổ chức. Ví dụ như ông muốn đi du lịch ấy, thì công ty hay đại lý du lịch sẽ bán cho ông một tour đi chơi kèm với hướng dẫn viên du lịch lúc đi tour này, hoặc là ở các khách sạn mà họ đã đặt cho ông này. Thì ông có thể thấy lúc đi du lịch có sự có mặt của khách hàng, đó chính là có sự có mặt của ông này và mọi người trong gia đình này, và đồng thời sự có mặt của tiếp viên, hướng dẫn viên, người của công ty này. Cho nên lúc này ấy, khách hàng đang sử dụng dịch vụ du lịch chứ không phải là sản phẩm nhá. Theo ISO 9000 ấy, dịch vụ được chia làm 4 loại như sau.
Loại đầu tiên đó là hoạt động được thực hiện trên một sản phẩm hữu hình cung cấp cho khách hàng. Ví dụ như là sửa xe này, bảo dưỡng, bảo trì này của ông ấy. Sản phẩm hữu hình trong cái ý này đó chính là chiếc xe mà khách hàng mang tới này. Và ông sẽ dùng các hoạt động activity của mình như là sửa chữa này, thay thế phụ kiện này, khắc phục lỗi cho khách hàng. Ồ, ra thế. Loại tiếp theo đó là hoạt động cung cấp cho khách hàng dựa trên một sản phẩm vô hình. Ví dụ như là kê khai thuế này, hay là khai báo hải quan thuê cho các doanh nghiệp chẳng hạn. Loại dịch vụ tiếp theo đó là giao cho khách hàng một sản phẩm vô hình. Có thể lấy ví dụ là chuyển giao thông tin trong bối cảnh cung cấp tri thức. Ông đang nói đến việc dạy học đấy à? Đúng thế. Đào tạo này, dạy học trực tuyến này, hoặc là lên lớp, hay là bản chất là đưa cho khách hàng một sản phẩm vô hình, đó chính là tri thức, kiến thức. Thì người ta gọi nơi mà cung cấp các tri thức đấy ấy, đó chính là nơi cung cấp dịch vụ, hoặc là trường học chính là nơi mà làm dịch vụ. Còn loại cuối cùng của dịch vụ đó là tạo một không gian cho khách hàng. Điển hình nhất là khách sạn này, nhà trọ, nhà hàng, vân vân. Nơi mà khách hàng có thể đến sử dụng rồi trả tiền cho công ty, tổ chức rồi rời đi. Ồ, ông mở mang đầu óc cho tôi nhiều về các kiến thức liên quan đến sản phẩm và dịch vụ đấy. Như vậy là mình đã nói cho mọi người biết thế nào là định nghĩa của sản phẩm và dịch vụ rồi, theo ISO 9001, và cách xác định đâu là sản phẩm và dịch vụ, đồng thời các loại hình sản phẩm và dịch vụ là gì. Video sau thì mình sẽ so sánh 7 tiêu chí cụ thể để phân biệt sản phẩm với dịch vụ, để giúp cho các bạn hiểu hơn thế nào là sản phẩm và dịch vụ. Nhớ đăng ký kênh để xem các video mới nhất nha. Mình còn đang làm một khóa học về ISO 9001, kiến thức cơ bản dành cho những người mới bắt đầu. Nếu bạn nào hứng thú và muốn nhận được các video miễn phí từ khóa học này sớm nhất thì các bạn có thể click vào link bên dưới phần mô tả. Mình xin đảm bảo rằng sau khi các bạn học xong khóa này thì bạn có thể cơ bản triển khai ISO, áp dụng ISO 9001 tại nhà máy công ty mình, hoặc có thể nhận được audit từ khách hàng hoặc là bên thứ ba một cách rất dễ dàng. Link ở dưới phần mô tả, các bạn có thể đăng ký sớm để mình có thể gửi sớm hơn cho các bạn. Hy vọng thông tin ngày hôm nay hữu ích cho các bạn. Hẹn gặp lại các bạn ở video sau nha. Bye bye. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah.